Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm cái món bánh ít ram đặc sản của Huế. Mình dùng đây là 250g bột nếp và 50g bột gạo, thì tổng cộng hai loại là 300g. Rồi mình dùng là 300ml nước. Nước này là nước sôi mình mới rót ra luôn á. Sẽ cho bột vô, hai loại bột mình cho vô hết luôn. Thì lường bằng cái chén vậy nè cho các bạn dễ lường ha. Tiếp theo cho vô nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ trộn đều hai loại bột cũng như là muối lại với nhau. Nước sôi thì mình sẽ cho vô từ từ. Nước sôi á, mà các bạn rót ra xong cái nó để cho nó bay hơi bớt khoảng chừng còn 80 độ là vừa. Từ 270 cho đến 300ml nước là vừa. Tùy theo cái độ hút nước của bột mà các bạn cho vô từ từ thôi. Cho nước vô xong thì mình cho vô một muỗng canh dầu ăn. Rồi bắt đầu mình sẽ nhồi bột. Nước phải nóng thì bột nó không có bị chảy. Và cho dầu ăn vô để cho bột của mình nó không bị nhão khi mà mình nhồi á, nó dễ. Rồi, vậy là được rồi ha. Bây giờ các bạn sẽ đậy lại và mình để bột ở đây cho nó nở. Tiếp theo mình chuẩn bị 100g bột nếp nữa để mình làm phần ram. 20g bột gạo, khoảng chừng một muỗng canh dung. 80ml sữa tươi hoặc là nước cốt dừa. Và một cái lòng trắng trứng gà. Cho một cái lòng trắng trứng gà vô đây. 80ml sữa tươi vô luôn. Rồi các bạn khuấy cho sữa và lòng trắng nó đều với nhau. Cho vô tí xíu muối. Rồi bây giờ mình sẽ cho bột vô ha. Các bạn cái phần bột ram này các bạn đừng có làm cho nó nhão quá nha. Rồi mình trộn. Mình phải làm cho nó hơi khô khô thì mình chiên lên nó mới giòn. Trộn cho nó phủ đều nước. Xong rồi bây giờ mình sẽ nhồi. Các bạn cũng nhồi giống như cái phần vỏ bánh vậy đó, nhồi cho nó mịn lại. Rồi mình cũng để yên ở đây hai loại bột nở 30 phút. Tiếp theo mình chuẩn bị 200g thịt nạc xay, 200g tép mình đã lột sạch vậy nè. Các bạn rửa với muối ha cho nó tép nó đừng có bị tanh. Rồi bây giờ mình sẽ xắt hạt lựu cái phần tép lột này. Các bạn xắt cho nó nhỏ nhỏ vậy đó. Rồi mình băm sơ sơ lại. Rồi xong tiếp tục cái tỏi. Thì mình cho khoảng 3 tép tỏi. Và một củ hành tím nhỏ nhỏ băm nhuyễn. Rồi cho một phần vô trong thịt ốp. Còn một phần mình chừa lại. Cho vào đây một muỗng canh đường. Một muỗng cà phê hạt nêm. Một muỗng cà phê bột ngọt. Và một muỗng canh dầu hào. Chút xíu tiêu xay. Rồi trộn đều các gia vị lại với nhau. Cho cái thịt và tép này nó ngấm đều gia vị. Trộn xong rồi mình sẽ để đây mình ốp cho nó ngấm gia vị. Tiếp tục thì mình chuẩn bị nửa cái củ cà rốt nhỏ nhỏ vậy nè. Một ít nấm mèo thì ngâm nước cho nó nở trước. Rồi sẽ cắt cái củ cà rốt ra. Các bạn cắt nhỏ nhỏ lại. Rồi mình sẽ cắt hạt lựu. Cắt cho nó nhuyễn thì mình vô cái nhân mới ngon. Nấm mèo cũng vậy luôn, mình cũng cắt nhuyễn luôn. Cho vào một muỗng canh dầu ăn, mình phi cái phần tỏi hành hồi nãy mình chừa lại. Khi tỏi hành nó vàng thơm thì mình cho thịt và tép vô, mình xào. Mình xào vậy các bạn thì cái nhân của mình nó thơm lắm, nó không có bị tanh. Xào cho nó săn cái thịt cũng như là tép lên. Các bạn xào thì mình đè ha, cho nó hơi rời rạc nhau á. Rồi mình cho củ cà rốt vô. Nấm mèo vô. Rồi mình xào mình đảo một chút xíu nữa. Mình đảo sơ cho cà rốt của mình nó săn lại là được, không cần đến chín. Rồi mình cho hành vô. Lúc này các bạn có thể thử coi cái nhân nó vừa chưa, mặn ngọt. Rồi mình tắt bếp luôn. Quét một lớp dầu ăn vô trong cái sửng này nè. Mình lót miếng giấy nướng để cho nó chống dính, hoặc là các bạn dùng lá chuối. Rồi cái phần bột mình để được 30 phút. Bây giờ mình sẽ nhồi sơ lại. Bột mà các bạn để cho nó nở lâu quá thì cái bánh của mình hấp lên nó mềm, nó không bị cứng. Rồi mình lấy một cục bột mình vo tròn, ấn dẹp ra. Rồi bây giờ mình rải bánh nha. Múc vô đây một muỗng canh nhân.
túm nó lại, túm cho nó sát vô. Mình gói cho nó tròn lại, nếu còn thừa bột thì mình bỏ ra. Rồi, vậy là xong rồi nè. Các bạn cho vô trong cái sửng cho nó chống dính. Rồi mình đã làm xong hết những cái bánh này nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đem đi hấp nha. Cho vô trong cái nồi hấp nè. Mình sẽ đậy nắp lại và các bạn hấp khoảng 20 phút nha. Trong lúc đó thì mình cho vào đây chút xíu muối vô hành để mình lấy cái dầu nóng này nè. Mình được cái mỡ hành. Dầu sôi lên các bạn hãy cho vô. Rồi mình trộn đều, có muối vô thì cái hành nó được xanh đẹp. Cái phần bột ram cũng vậy luôn. Bây giờ mình thoa một ít dầu ăn vô cái tay rồi các bạn sẽ nhồi sơ cái bột ram này lại. Cái khối bột này nó sẽ hơi khô hơn so với cái khối bột bánh ít ha. Vo tròn. Rồi mình sẽ ấn cho nó dẹp dẹp ra. Trong lúc đó thì các bạn chuẩn bị một chảo dầu nóng để mình thả vô mình chiên luôn. Mình nắn cái bánh nào thì mình thả cái bánh vô chiên. Và trong lúc chiên thì mình chiên với lửa nhỏ để cho cái bánh nó chín từ từ. Thì nó mới giòn được lâu. Và mình xay chở nó. Mình chở cho nó vàng đều ha. Bây giờ nó phù ra nè. Các bạn chiên lửa nhỏ thì nó giòn lâu nha. Đừng có chiên lửa áp quá nó dễ bị mềm. Rồi bây giờ cái bánh của mình nó vàng vậy là được rồi nè. Mình thấy nó vàng vừa con mắt mình nó là được rồi. Mình sẽ gấp nó ra. Giòn lắm luôn. Gấp ra hết luôn. Các bạn để cho nó ráo dầu. Rồi tiếp tục mình sẽ chiên những cái bánh còn lại. Quay trở lại mình hấp bánh được 20 phút. Wow, cái bánh của mình nó chín nó ngon rồi nè các bạn. Chờ bánh cho nó hơi nguội chút xíu rồi mình sẽ lấy bánh ra. Mình xóc lên những cái miếng ram chiên. Cái bánh này nó hơi chảy nhưng mà không sao nha các bạn. Vậy nó mới mềm. Tại vì mình không có cho khoai lang vô. Nếu các bạn làm cái bánh mà nó đứng quá là nó dễ bị cứng lắm. Cho lên đây một ít mỡ hành. Vậy là mình đã làm xong cái món bánh ít ram. Chan thêm một miếng nước mắm chua ngọt nữa. Nước mắm này các bạn làm hơi ngọt ngọt chua chua, đừng có mặn nha. Mặn là ăn không ngon đâu. Đó, cái bánh của mình dẻo nè. Cái bánh này theo miền Nam nó là bánh ít trần. Và theo cái đặc sản của Huế thì người ta gọi nó là bánh ít ram. Là có cái phần ram ở bên dưới đó. Cái đế bánh đó, nó giòn giòn. Bánh rất là dẻo ngon luôn. Cái gia vị nêm cũng vừa nữa. Và cái phần ram ở dưới các bạn ăn nó giòn giòn. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi những video ủng hộ mình. Nhớ đăng ký kênh để luôn nhận các video mới nhất từ mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.